Không biết đã bao giờ bạn nằm yên trong bóng tối, xung quanh không còn tiếng xe cộ, không còn tin nhắn, không còn ai gọi tên mình. Và trong khoảnh khắc đó, một ý nghĩ rất nhẹ nhưng rất sâu chợt xuất hiện trong đầu. Nếu hôm nay là ngày cuối cùng thì sao? Con người kỳ lạ lắm. Chúng ta có thể nghĩ đến đủ mọi thứ trên đời, nhưng lại luôn né tránh một điều chắc chắn nhất, đó là cái chết. Từ hàng nghìn năm trước, khi chưa có khoa học, chưa có máy móc, chưa có những định nghĩa chính xác, con người đã ngước nhìn bầu trời và tự hỏi, mình đến từ đâu? Và rồi, mình sẽ đi về đâu? Có người nói rằng, chết là hết, mọi thứ tan biến, không còn cảm xúc, không còn ký ức, không còn ta. Nhưng cũng có người tin, chết chỉ là một cánh cửa. Bước qua đó không phải là hư vô mà là một hành trình khác. Niềm tin ấy không chỉ đến từ tôn giáo, mà còn đến từ những người bình thường, những người đã từng đi rất gần đến cái chết. Có một người công nhân, một ngày nọ, trong lúc đang làm việc, một khối sắt lớn bất ngờ rơi xuống. Khoảnh khắc ấy không có kịch tính, không có tiếng nhạc, chỉ là một cú va chạm ngắn ngủi, và tim anh ngừng đập. Khi được đưa vào bệnh viện, bác sĩ xác nhận anh đã rơi vào trạng thái ngưng tim. Trong vài phút đó, về mặt y học, anh đã chết. Nhưng sau khi được cứu sống, điều khiến mọi người sững sờ không phải là vì anh tỉnh lại, mà là những gì anh kể. Anh nói rằng, khi mọi thứ tối sầm, ý thức của anh không hề biến mất. Ngược lại, nó trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Anh thấy cơ thể mình nằm trên giường, thấy khuôn mặt lo lắng của bác sĩ, thấy bàn tay y tá ấn mạnh lên ngực mình. Anh không đau, không sợ, chỉ là cảm giác như đang đứng xem một bộ phim mà nhân vật chính lại chính là mình. Rồi, một thứ xuất hiện, ánh sáng, không phải ánh sáng của đèn, không phải ánh sáng của mặt trời, mà là một thứ ánh sáng không thể so sánh với bất cứ thứ gì anh từng biết. Nó không chiếu rọi từ bên ngoài, mà như thể nó tỏa ra từ chính không gian. Anh cảm thấy bị hút về phía đó, vừa muốn đến gần, vừa sợ hãi. Sau khi sống lại, anh không thể quên được ánh sáng ấy. Và anh không phải là người duy nhất. Trên khắp thế giới, hàng nghìn người từng trải qua trải nghiệm cận tử đều kể những câu chuyện rất giống nhau. Họ nói rằng khi đứng giữa ranh giới sống và chết, họ nhìn thấy ánh sáng. Có người nhìn thấy đường hầm, có người nghe thấy âm thanh lạ, có người gặp lại người thân đã mất. Điều đáng nói là những người này đến từ mọi nền văn hóa, mọi tín ngưỡng, có người vô thần. Vậy mà trải nghiệm lại tương đồng đến kỳ lạ. Khoa học cố gắng giải thích rằng đó là do não thiếu oxy, do phản ứng sinh học cuối cùng. Nhưng khoa học vẫn chưa trả lời được một câu hỏi. Vì sao những ảo giác đó lại giống nhau đến vậy? Và rồi, có một cuốn sách cổ xuất hiện như một mảnh ghép bị lãng quên. Cuốn sách ấy không mới, không hào nhoáng, không dễ đọc. Nó được viết cách đây hơn 1.200 năm mà ở vùng đất Tây Tạng xa xôi. Tên của nó là Trung Ấm Đắc Độ Pháp. Một cuốn sách không dành cho người sống, mà là lời thì thầm gửi đến những linh hồn vừa rời khỏi thân xác. Theo truyền thuyết, cuốn sách này do Liên Hoa Sinh Đại Sư viết ra, người đã mang Phật giáo từ Ấn Độ vào Tây Tạng, người được tôn kính như Đức Phật thứ hai. Điều đáng sợ và cũng đáng suy ngẫm là những gì cuốn sách mô tả lại trùng khớp một cách kỳ lạ với những trải nghiệm cận tử hiện đại. Theo cuốn kinh này, khi một người chết đi, ý thức không biến mất ngay, thân xác ngừng hoạt động, nhưng thần thức vẫn tồn tại. Và nó bước vào một trạng thái gọi là trung ấm. Trung ấm là trạng thái ở giữa sống và chết, giữa kết thúc và khởi đầu. Ở trung ấm, thời gian không còn giống như chúng ta biết. Một khoảnh khắc có thể kéo dài như vô tận, hoặc trôi qua trong chớp mắt. Người vừa chết vẫn còn ý thức, vẫn nghe được, vẫn thấy được. Họ nghe tiếng người thân khóc, nghe lời bác sĩ nói, nhưng không hiểu vì sao, không ai trả lời họ. Họ vẫn nghĩ mình còn sống, và rồi, ánh sáng xuất hiện. Đây là khoảnh khắc quan trọng nhất. Ánh sáng đầu tiên rực rỡ, mạnh mẽ, chói lòa. Theo Tây Tạng Độ Vong Kinh, đó là ánh sáng của bản thể chân thật, là cội nguồn của sinh mệnh. Nếu linh hồn nhận ra và không sợ hãi, chỉ cần bước vào, mọi luân hồi sẽ chấm dứt. Nhưng vấn đề là, đa số con người không nhận ra, bởi vì họ chưa biết rằng mình đã chết. Họ sợ. Và ngay khi quay lưng, ánh sáng ấy biến mất. Thay vào đó là những ánh sáng khác, nhẹ hơn, mờ hơn, mang nhiều màu sắc. Mỗi màu là một con đường quen thuộc, con đường mà linh hồn cảm thấy hợp với mình. Không phải vì nó tốt, mà vì nó quen. Nếu khi còn sống, tâm thường sân hận, ánh sáng của Atula sẽ hấp dẫn. Nếu sống trong tham lam, ánh sáng của ngạ quỷ sẽ gọi mời.
Nếu ngu si, ánh sáng của súc sinh sẽ trở nên thân thuộc. Linh hồn không còn lý trí để suy tính, chỉ còn thói quen của tâm. Và rồi, những hình ảnh bắt đầu thay đổi. Từ ngày thứ 8, những hình bóng hiền hòa không còn nữa. Thay vào đó là những hình thù dữ tợn, quái vật, tiếng gầm, cảnh tượng đáng sợ. Linh hồn hoảng loạn bỏ chạy. Nhưng cuốn kinh nói rõ ràng, không có quái vật nào cả, chỉ có nỗi sợ của chính bạn. Những gì xuất hiện chỉ là tâm ma được phóng chiếu. Nếu dám đứng lại, dám nhìn thẳng, dám không chạy trốn, tất cả sẽ tan biến. Nhưng rất ít linh hồn làm được điều đó, bởi vì khi còn sống, chúng ta cũng hiếm khi dám đối diện với chính mình. Sau 15 ngày, linh hồn gần như không còn thấy Phật, chỉ còn những cảnh giới luân hồi hiện ra. Và lúc này, nhân đạo trở thành lựa chọn tốt nhất. Không phải vì nhân gian hạnh phúc, mà vì chỉ ở nhân gian, con người mới có cơ hội tỉnh thức. Chỉ ở nhân gian mới có đau khổ đủ lớn để khiến con người muốn thoát ra. Theo Phật giáo, trái đất của chúng ta thuộc Nam Thiện Bộ Châu. Nếu trong Trung ấm, bạn thấy nhà cửa, thấy con người, thấy thành phố, đó là dấu hiệu để quay về. Tây Tạng Đổ Vòng Kinh không phải là câu chuyện ma, cũng không phải là lời hù dọa. Nó là một tấm gương nhắc chúng ta rằng 49 ngày sau khi chết thực ra được quyết định bởi cả cuộc đời trước đó. Bạn sống thế nào thì sau khi chết bạn sẽ đi đúng con đường ấy. Vì vậy, câu hỏi quan trọng nhất không phải là sau khi chết sẽ ra sao, mà là ngay lúc này bạn đang sống như thế nào. Nếu một ngày nào đó ánh sáng ấy xuất hiện trước mặt bạn, bạn sẽ sợ hãi quay lưng hay đủ bình thản để bước tới? Chủ đề hôm nay bạn cảm thấy thế nào? Hãy để lại suy nghĩ của bạn. Chúng ta sẽ cùng nhau tiếp tục hành trình này ở lần sau. Xin chào và hẹn gặp lại.